Xin chào toàn thể các bạn đã đến với kênh Kiến thức chuyên sâu. Mùa đông ở châu Âu thì đang đến rất gần. Mọi người chắc hẳn cũng sẽ giống tôi có một câu hỏi: cuộc chiến giữa Nga và Ukraine trong mùa đông của năm nay sẽ ra sao? Một số người thì nói rằng trong mùa đông của năm nay rất có khả năng hai bên sẽ tổ chức một cuộc hòa đàm, bởi lạnh như thế này thì còn đánh đấm cái gì nữa. Tuy nhiên, có một số chuyên gia quân sự thì lại nhận định ngược lại. Họ cho rằng những người Nga sẽ đẩy mạnh chiến dịch tấn công ở Ukraine trong mùa đông của năm nay. Thú thật, ai đúng ai sai thì tôi cũng chẳng biết. Bởi vì rõ ràng là lời nói thì không mất tiền mua, nên cứ lựa lời mà nói cho vừa lòng người nghe. Điều khiến tôi bất ngờ không phải là Nga sẽ tấn công Ukraine như thế nào, mà điều khiến tôi bất ngờ là dạo này càng ngày càng có nhiều người Mỹ đứng về phía phe những người Nga mà chỉ trích chính quốc gia của mình ngay trên các phương tiện truyền thông. Douglas MacGregor, một cựu đại tá của quân đội Hoa Kỳ, đã công khai những nhận định của mình trên kênh truyền thông YouTube về tình hình chiến sự tại Ukraine như sau. Vị đại tá tới từ Mỹ này đã chính thức vạch trần dân chủ của Mỹ. Ông nói rằng phương Tây, dẫn đầu là Hoa Kỳ, đã biến Ukraine trở thành một thứ vũ khí, tạo thành một mối đe dọa đối với cả những người Nga. Tuy nhiên, chính cuộc xung đột này sẽ chống lại những kẻ chủ mưu và dẫn đến sự sụp đổ của chủ nghĩa bá quyền Anh Mỹ trên toàn thể thế giới. Một phương Tây của ngày hôm nay tôi đã không còn nhìn thấy các chính sách ở bất kỳ một quốc gia nào. Tôi đang nói về chính khách, chứ không phải là một chính trị gia. Có rất nhiều các chính trị gia, nhưng các chính khách thì có suy nghĩ rõ ràng hơn. Họ hỏi những câu hỏi cũng hóc búa hơn, chứ không phải là như các chính trị gia chỉ cố nói những thứ mang tính đẩy mạnh tuyên truyền mục đích của bọn họ. Đã có rất nhiều các tướng nghỉ hưu của Mỹ nói trên kênh truyền thông của chúng tôi vào lúc này. Những người đã vẽ nên một bức tranh đầy ảm đạm cho những người Nga và tiếp tục nói với mọi người rằng Ukraine đang chiến thắng. Trên thực tế, trò đùa ở đây là kể từ ngày 24 tháng 2, tình hình chiến sự được bọn họ trình bày như một cuộc hành quân dài hướng tới chiến thắng của những người Ukraine. Vâng, nó thật là vô nghĩa. Thực tế là hầu hết các tướng lĩnh này đều thuộc biên chế của một tổ hợp công nghiệp quân sự và các tổ chức tư vấn khác nhau mà chúng tôi có cái tên gọi riêng là các trung tâm vận động hành lang. Và hầu hết những người được gọi là tổ chức tư vấn này ở Washington đều ủng hộ việc tăng số lượng cuộc chiến tranh hay can thiệp vào mọi xung đột mà bọn họ có thể can thiệp. Vì vậy, tôi nghĩ rằng cuộc chiến này sắp kết thúc bởi vì nước Mỹ đang thực sự phá vỡ tài chính. Chúng ta đang nói về một khoản nợ được tạo ra bởi nhà nước lên tới 30 đến 31 nghìn tỷ đô la. Chúng ta thấy mình ở cùng vị trí với cả nước Anh vào năm 1947, khi mà sau chiến tranh thế giới thứ hai, tỷ lệ nợ trên GDP của quốc gia là 240%. Chính vì từ những dữ liệu này, tôi nghĩ rằng mọi thứ đang bắt đầu đi đến hồi kết. Thẳng thắn mà nói, hầu hết người Mỹ thậm chí còn không biết Ukraine ở đâu và họ không quan tâm đến điều đó. Họ quan tâm nhiều hơn về những gì đang xảy ra ở đây trong chính quốc gia của bọn họ. Nhưng điều đáng lo ngại bây giờ chính là giới tinh hoa của phương Tây, giai cấp thống trị mà chúng ta đang phải đối phó, lại rất muốn lôi kéo chúng ta vào một cuộc xung đột với một cường quốc là nước Nga. Nó giống hệt như cái cách mà bọn họ muốn chúng ta tham gia vào các cuộc chiến lựa chọn trong các cuộc xung đột đầy tầm thường để chống lại những kẻ thù không hề có phương tiện chống trả. Ý tôi đang nói ở đây là về Iraq cũng như Afghanistan. Trên thực tế, từ quan điểm quân sự, điều này chẳng khác gì như việc hành hạ trẻ sơ sinh. Nhưng bây giờ thì chúng ta không hề có cuộc chiến nào đại loại như thế nữa, vì kẻ thù không phải là một kẻ bất tài, nước Nga không yếu đuối và Putin không phải là người ngu ngốc. Điều thú vị là Putin không hề thực sự muốn chiến đấu với tất cả chúng ta. Ông ấy muốn chấm dứt mối đe dọa với đất nước của mình. Và tôi đang nói về chính quyền mới ở Ukraine, thứ mà chúng ta đã làm không mệt mỏi để tạo ra nó trong 20 năm qua và sau đó sử dụng nó để chống lại những người Nga. Khi tôi đặt một câu hỏi rằng tại sao chúng ta lại làm điều này, thì nhận được những câu trả lời đầy khó hiểu, đại loại như bọn họ tham nhũng. Được rồi, một phần đáng kể của đất nước chúng ta đang tham nhũng và phần còn lại của thế giới có vấn đề về tham nhũng. Đây có phải là lý do mà chúng ta luôn nghe thấy được một danh sách dài dằng dặc các tuyên bố đầy ngu ngốc của bọn họ hay không? Lợi ích chiến lược của bọn họ khác hẳn với cả suy nghĩ của chúng ta. Trong hầu hết tất cả các trường hợp, chẳng ai có thể đưa ra được một lời giải thích hợp lý. Rõ ràng là những người này đã nhận được những khoản tài trợ tốt ở London, New York cũng như Washington để khiến bọn họ có một mối quan tâm sâu sắc đến việc tiêu diệt những người Nga. Nhưng bây giờ nó đang thật sự phản tác dụng. Trên thực tế, nước Nga ngày nay mạnh hơn về tài chính và kinh tế so với trước cuộc xung đột. Cuối cùng thì bọn họ sẽ chiến thắng cuộc chiến này với một lực lượng quân sự lớn hơn. Bọn họ đang thể hiện rõ ràng việc sẵn sàng chiến đấu cũng như hy sinh nhiều hơn cho những gì mà bọn họ muốn đạt được so với thời điểm ban đầu. Vì vậy, tất cả những điều này đã, đang và sẽ tiếp tục chống lại chúng ta, bởi vì chúng ta không còn có thể cố gắng áp đặt quyền bá chủ của Mỹ hoặc Anh Mỹ do những người Mỹ lãnh đạo đối với phần còn lại của thế giới. Phần còn lại của thế giới không hề muốn chúng ta. Thành thật mà nói, bản thân chúng ta cũng chẳng cần nó. Chủ nghĩa bá quyền đang hủy hoại chính chúng ta. Vì vậy, tất cả những điều này sẽ sụp đổ và bị chôn vùi. Cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine sẽ chỉ đẩy nhanh quá trình đó. Nga là một quốc gia khác, rất khác với cả chúng ta. Nhưng chính xác thì chúng ta đã biết gì về những người Nga, chứ chưa nói đến Ukraine.
Tôi đã sống cạnh những người Ukraine, tôi biết rõ về họ, tôi yêu họ, họ là những người tuyệt vời. Nhưng Hoa Kỳ và London đã biến họ trở thành một thứ vũ khí và biến quốc gia này thành một mối đe dọa với cả những người Nga. Nếu chúng ta không làm những điều này, thì xung đột này sẽ không tồn tại vào ngày hôm nay. Không một người Ukraine bình thường nào muốn chiến đấu với cả những người Nga. Mọi người dường như quên một điều rằng chiến thắng trong cuộc bầu cử của Zelensky, người được rất nhiều các nhà tài phiệt ủng hộ, ông ấy đã hứa trong chiến dịch tranh cử của mình rằng ông ấy sẽ đàm phán với cả những người Nga và sẽ ký kết một thỏa thuận để chiến tranh có thể chấm dứt tại hai quốc gia. Do vậy, đại đa số những người dân Ukraine mới bỏ phiếu để bầu lên ông ấy, bao gồm cả những công dân ở khu vực Donbass. Rõ ràng, có một thực tế là những công dân của Ukraine không hề muốn cuộc chiến tranh này. Lỗi tất cả là ở chúng ta, những người Mỹ. Chúng ta lại cố gắng can thiệp vào một quá trình tự nhiên, phá vỡ sự tự nhiên của nó, để kích động một cuộc xung đột gây thiệt hại to lớn không chỉ cho Ukraine mà còn cho cả châu Âu. Và kết quả là Vương quốc Anh và cả nước Mỹ cũng đã bị lôi kéo vào cuộc xung đột đó. Những công dân ở tất cả các quốc gia này không hề có nhu cầu cho cuộc xung đột này. Chúng ta không phải đang sống trong những năm 1900, chúng ta đang sống ở năm 2022. Lợi ích thương mại của Mỹ cũng như Nga không hề có sự đối đầu. Vì vậy, tất cả những điều này chúng ta hoàn toàn có thể tránh được. Nhưng thật không may là những người đứng đầu đất nước của chúng ta là một thiểu số rất nhỏ và rất giàu. Sẽ chẳng ai trong số bọn họ thừa nhận rằng đây hoàn toàn là một sai lầm khủng khiếp. Bởi đơn giản rằng dù có sai lầm thì người mà thiệt hại nhất cũng chỉ là những người dân. Chỉ trong vài tuần tới đây thôi, tất cả chúng ta sẽ chứng kiến một cuộc tấn công quy mô lớn nhất của những người Nga với những hậu quả vô cùng thảm khốc cho Ukraine. Tôi không biết liệu hàng triệu người Ukraine có thể trở về nhà hay không, hay với bọn họ sẽ chỉ còn là những nỗi đau giằng xé trong nhiều thập kỷ tới. Và lý do duy nhất để xảy ra những điều này, nó tới từ chính quyết định của chúng ta, những người Mỹ, rằng chúng ta muốn có một cuộc chiến tranh với cả những người Nga. Điều mà chúng ta tự thuyết phục rằng nó sẽ gây thiệt hại tối đa cho những người Nga, cho Tổng thống Putin. Vâng, câu kết của vị đại tá này đã nói lên nỗi lòng của những công dân của một phương Tây tập thể vào lúc này. Ai đang là người khổ hơn ai? Những người Nga hay các công dân tới từ châu Âu? Đây cũng chính là tiêu đề trên tờ Die Welt của Đức, với một lời khẳng định chua chát như sau: sẽ không hề có sự sụp đổ của nền kinh tế Nga, còn châu Âu nên chuẩn bị thêm chăn ấm. Tờ báo này nhấn mạnh, lệnh cấm vận của phương Tây và việc áp giá trần đối với cả dầu và khí đốt của những người Nga có lẽ đã làm giảm đáng kể nguồn tài chính của Điện Kremlin. Nhưng phía Moscow đã đánh giá lại tình hình và phát triển một chiến lược mới. Có lẽ những người dân châu Âu nên lo lắng cho chính bản thân mình thay vì lo lắng cho những người khác. Lời cảnh báo tới từ tờ báo Đức này nó cũng hoàn toàn trùng khớp với lời cảnh báo đến từ Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Liên bang Nga là Dmitry Medvedev. Ông đã chân thành khuyên những người dân của châu Âu thay vì lo lắng cho những người Nga thì tốt nhất bọn họ nên tích trữ thêm than, củi, mền cũng như máy tạo ra nước nóng. Mặc dù các biện pháp trừng phạt lên các công ty năng lượng của những người Nga đã gây thiệt hại đáng kể ngay từ khi cuộc xung đột tại Ukraine được bắt đầu, nhưng tính từ tháng 6 trở đi, sản lượng dầu thô của Nga đã tăng 2,7% so với cùng kỳ năm ngoái. Nếu tính từ đầu năm cho tới nay thì sản lượng này cũng tăng 2,4% so với cùng kỳ năm ngoái. Rõ ràng là đang chẳng có sự thay đổi gì trong việc áp giá trần ở đây cả. Phương Tây có thể giảm mua dầu của Nga, nhưng những người Nga cũng chẳng ngồi yên nhìn số lượng dầu của họ không bán được. Phần lớn trong số đó, khoảng 1,2 triệu thùng mỗi ngày, đã được vận chuyển tới châu Á. Trung Quốc đã hỗ trợ cho các công ty năng lượng của Nga bằng cách mua 72 triệu tấn dầu, tăng hẳn 10% so với cùng kỳ năm 2021. Trong khi Ấn Độ cũng đang lợi dụng các lệnh trừng phạt của phương Tây áp đặt lên những người Nga để họ có thể mua được dầu từ Nga với một cái giá chiết khấu tốt vô cùng. Nói một cách chua chát, thì những người Nga mặc dù giảm 20% sản lượng do các lệnh trừng phạt của phương Tây, nhưng bọn họ vẫn hoạt động tốt, bởi vì 20% đó đang được Trung Quốc và Ấn Độ có bao nhiêu thì mua bấy nhiêu. Rốt cuộc thì ai đang trừng phạt ai đây? Trong khi bằng lệnh áp giá trần dầu và khí đốt của những người Nga, thì giá năng lượng ở châu Âu lại càng đẩy lên tới cái mức mà những công dân trong châu lục của bọn họ sẽ ở ngoài đường biểu tình nhiều hơn là ở nhà nhìn giá hóa đơn năng lượng. Rốt cuộc thì phần bình luận của đại tá Hoa Kỳ đầu video đã nói rất đúng. Một phương Tây tập thể đang cố tự hủy hoại chính bản thân mình để có thể làm tổn hại đến những người Nga. Cuối cùng, những công dân tới từ phương Tây, những người mà không hề muốn cuộc chiến này xảy ra, họ lại là những người đang gánh chịu những hậu quả tai hại nhất trong cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine. Sau cuộc đảo chính Maidan năm 2014, hãy xem những người Mỹ đang mang dân chủ tới Ukraine ra sao. Bọn họ luôn nói rằng cuộc đảo chính năm 2014 là do những công dân của Ukraine muốn thay đổi chế độ hiện tại. Họ muốn sự tự do, dân chủ, được nói những điều mà họ muốn, và truyền thông sẽ không bị kiểm soát chặt chẽ bởi chế độ chuyên quyền của những người Nga. Như lời chính quyền của Zelensky đã nói, bảo vệ quyền tự do là một trong những mục tiêu cao cả nhất trong cuộc đấu tranh của bọn họ. Cứ cho là lời của Zelensky nói đúng đi. Vậy sau khi đảo chính thành công thì Ukraine của ngày hôm nay ra sao? Tôi không nói về cuộc chiến với cả những người Nga.
Thứ mà tôi đang nói đó là tự do dân chủ và được nói những điều mình muốn của những công dân Ukraine có được thực hiện theo đúng nghĩa mà bọn họ muốn hay không. Không, sự thật nó chua chát hơn nhiều. Trên tờ Süddeutsche của Đức đã vạch trần cái được gọi là tự do dân chủ của chính quyền Zelensky áp đặt lên những người dân của Ukraine ra sao. Khi mà truyền thông trên thế giới đang công bố sự thật về cuộc chiến của Nga tại Ukraine, thì cũng ngay lập tức, chính quyền của Ukraine đã thông qua một đạo luật cho phép chính quyền của quốc gia này được phép kiểm soát hoàn toàn các phương tiện truyền thông. Đạo luật này đã được thông qua với một con số áp đảo trong Quốc hội. Có 299 người đồng ý trong số 311 đại biểu Quốc hội, trong đó có tới 195 đại diện thuộc phe đầy tớ của nhân dân của Tổng thống Volodymyr Zelensky. Luật này cho phép chính quyền của Ukraine sẽ được kiểm duyệt mọi thông tin trước khi nó được đăng, bất kể là nguồn tin đó tới từ đâu trong đất nước của Ukraine. Nghĩa là chính phủ có thể cấm xuất bản bất kỳ một tài liệu nào trong tối đa 2 tuần với lý do là chưa đăng ký, điều mà trước đây cần phải có lệnh của tòa án. Chúng ta tạm hiểu là bất kỳ một ai sống trong lãnh thổ của Ukraine muốn đăng tin tức thì phải khai báo trước với cả chính quyền Ukraine. Để làm gì? Tất nhiên là để cho bọn họ kiểm duyệt rồi. Chà, đây là lời hứa về sự tự do, dân chủ, nhân quyền sau cuộc đảo chính Maidan mà Zelensky đã hứa với những người dân hay sao? Vâng, kể từ khi Zelensky lên nắm chính quyền, ông đã đưa ra một loạt các thiết quân luật, các quy tắc mới đã được áp dụng. Tự do, dân chủ và nhân quyền do ông ấy và một phương Tây tập thể vẽ nên. Còn tất cả các bạn có cảm nghĩ như thế nào về vấn đề này? Hãy bình luận ở phần bên dưới nhé. Còn bây giờ thì bye bye.